Hả? Hello anh. Chào em. Phải, đợi người ta xuống hả? Em chùa, em dũa. Ôi, mày ngồi. Hai con chị nữa nha, đẹp ngời ngời vậy đó, không nghe lời. Nó đi nghe lời. Ok, cảm ơn anh. Dạ. Anh trợ lý của em không? Tới xem xe hay nhận xe sao? Dạ tới giải quyết cái vụ chiếc Mazda CX-5 của em với anh Chính á anh. Dạ, Có hợp với bên giám đốc á. Dạ, em chào anh chị ạ. Dạ, anh là anh cô mà mua chiếc xe này đúng không anh? Dạ, em là trưởng phòng kinh doanh của Mazda Gò Vấp anh. Thì sáng em có trao đổi với sếp bên em. Thì trước mắt là sếp em muốn ghi nhận một số cái thông tin là chỗ yêu cầu của anh về cái chiếc xe á. Giống như kiểu là anh không muốn nhận xe vì cái lý do gì hoặc là chiếc xe nó như thế nào á anh. Để bên em có cái biện pháp xử lý từng cái yêu cầu của anh á. Cái này hả? Xe mới mà bị chạy xước đúng không? Dạ. Có là ở đây nữa. Có là ở đây nữa. Xe chạy xước. Ở đây nữa. Ở đây có cơm nữa. Có cơm ở trong xe. Hả? Có là ở trong xe. Có son nữa. Ở trong này nữa. Ở đây nữa đúng không? Ở đây cũng vậy đúng không? Có là ở dưới xe. Dạ. Đi dở như vậy. Mà chắc chắn là có nhiều người lấy xe rồi. Cái này. Bên em là kinh doanh xe mới không mà anh không có. Nhưng mà nếu mà chắc chắn là xe mới thì làm sao bị như này. Mình nói với nhân viên là chắc chắn là mình muốn một xe mới. Dạ. Đúng không? 100% xe mới. Với lại đừng tháo ra gì hết. Dạ. Cái đó là tất nhiên mà. Mua xe mới mà khách tháo ra là tất nhiên đúng không? Dạ. Nhưng mà mình đã nói rồi đúng không? Hả? Với lại Mazda đồng ý rồi. Dạ. Cái đó là lý do mình mua xe. Tại vì lúc trước mình đến Kia mà người ta tháo ra hết. Mà anh đến đó thì không có xe như vậy. Người ta tháo ra sớm rồi. Và nói là quy định là như vậy, giống nhau, nói giống nhau hết. Nhưng mà không bao giờ có quy định như vậy. Anh đã kiểm tra hết rồi. Mình kiểm tra rồi. Ở đây cũng vậy. Mình nói trước nhưng mà sau khi mấy ngày trước mình đến đây lấy xe mới nói là nhưng mà rồi em tháo ra sớm rồi. Quy định là như vậy. Cho nên mình nói là tại sao như vậy? Bạn đồng ý mà nói là quy định là như vậy. Với lại cái này là gửi hình cho mình. Nhưng mà lúc trước là mình không kiểm tra kỹ. Mà lần này mình kiểm tra lại. Nói là cái này là xe mới mà không tháo ra hết. Mà cái này là xe người ta tháo sớm rồi. Cái này là người ta làm lại để chụp hình thôi. Hả? Nhưng mà cái này là người ta để chụp hình thôi, hiểu không? Xe mới mà bị như này hả? Ai mà bán xe như này? Dạ. Hả? Nhà máy sản xuất như vậy hả? Dạ để em ghi lại cái Ghi lại đi. xe chạy. Rồi xe chạy. Với lại với một cái nữa, quan trọng nhất là mình chưa kiểm tra xe mà làm sao đăng ký trước được. Mình không bao giờ xem xe trước. Mình không bao giờ đến đây xem xe mà. Nhưng mà đăng ký trước xong rồi nói là đăng ký xong rồi nên không hủy được hả? Chưa cho em coi xe, kiểm tra xe trước mà đem xe đi đăng kiểm. Lúc mà chính gửi hình chính nói xe này của anh chị nhưng mà anh chị là cũng không biết. Anh chỉ chụp hình, anh chỉ chụp hình gửi xe thôi chứ cũng không nói gì hết. Nói là anh chị có muốn đến trực tiếp xem xe không? Thì không nói thì bên em không biết mà. Dạ rồi thêm câu này thôi. Dạ. Thì chị Nhi ký vô bên cái nào mà tụi em giải quyết được trong hôm nay thì tụi em sẽ báo với chị, còn cái nào không á thì tại vì cũng cần xin ý kiến của cấp trên hay là có cách nào để cho nó chị vui vẻ hơn á. Quý hợp đồng. Quý hợp đồng đúng không? Dạ tại vì ví dụ như riêng về cái sản phẩm xe ô tô của anh nó liên quan đến cái đăng ký sở hữu đó anh, là nó ra cái tên công ty của mình, nó sở hữu công ty của mình. Nhưng mà thì cái đó tụi em đã là đổi cái đó sản là phẩm mới rồi. bên mà chúng ta tự đăng ký mà. Mình chưa bao giờ kiểm tra xe mà mình chưa bao giờ nói là đăng ký đi. Mà cái đó là bên mà chúng ta tự đăng ký xong rồi nói là đăng ký rồi nên không hủy hợp đồng là sao? Thật phố là công ty lớn mà làm như vậy hả? Không bao giờ hỏi khách. Dạ đúng là tư vấn bán hàng có cái chỗ sai là không có thông báo với anh là lên kiểm tra xe. Thì bạn nghĩ cái hành động mà bạn gửi cái hình qua cho anh á
là như là một cái thông báo là xe của anh có rồi đó. Nếu anh muốn lên coi xe thì anh báo với bạn để bạn lên theo ý của bạn hiểu khi mà bạn gửi cái hình cho anh á. Cái đó là từ suy nghĩ như vậy Dạ. mà. Bây giờ vấn đề nó ra là bây giờ em cần giải quyết. Dạ. Dạ, bây giờ bên em hiện tại bây giờ là không muốn nhận xe và muốn hủy hợp đồng luôn. Em suy nghĩ đi, mua xe mới mà người ta nói là sẽ xử lý cho anh. Đó, chị thấy không, cái xe mà Nhưng chưa mà có biển số. bây giờ vấn đề là mình chưa bao giờ đồng ý đăng ký xe. Thứ hai là mình nói là không bao giờ tháo ra. Đúng rồi. Quan trọng nhất là cái đó. Quan trọng Mình là cái nói đó. là không bao giờ tháo ra. Tại vì mình suy nghĩ là nếu mà tháo ra có nghĩa là chắc chắn là có người lái xe rồi. Chị chỉ biết sao không? Tại vì cái xe mà thí dụ như em chuyển từ bên nhà máy về á, thì về kho thì cái người quản lý kho người ta cũng phải nhận chiếc xe đó thì người ta cũng cần phải coi cái chiếc xe đó như thế nào, đi lỡ mà nó có thiếu đồ hay một cái gì đó, hay là nó có bị cái dấu vết gì, tụi em cũng phải ngồi lên chiếc xe, tụi em lái vô kho hoặc là tụi em phải dỡ ra để coi. Ở đây với lại chỗ khác cũng là quy định là giống nhau đúng không? Dạ. Đúng không? Ngày đó mình gọi bên Phú Mỹ Hưng. Quy định, người ta nói là quy định là như này mà nếu mà anh nói trước là không tháo ra gì hết thì bên em có tháo không? Nói là nếu mà khách không muốn thì người ta không bao giờ tháo ra. Dạ. Mình đã kiểm tra rồi. Nếu mà có quy định như vậy thì cho xem đi. Nếu mà sửa bên lại em cho làm được sai, không? nếu mà bên em làm sai, bên em nhận sai. đúng rồi, Dạ. nếu mà bên em làm sai thì phải hủy hợp đồng là tốt tiền mà. Nếu mà em làm như vậy mà em vẫn muốn lái xe Mazda hả? Anh không bao giờ muốn mua Mazda nữa. Không bao giờ muốn mua Mazda, không bao giờ muốn mua Kia, không bao giờ muốn mua Peugeot nữa. Không bao giờ muốn mua xe Taco. Đúng không? Lần đầu tiên mua xe như này Dạ. mà suy nghĩ là khá là ngu hả? Dạ rồi chị đọc hồi ký dùm bên B dùm em để em làm việc tiếp với tổng công ty. Bên em á, sẽ trả lời bằng văn bản cho anh chị trong 3 ngày làm việc. Đâu? Tới rồi mà sao không thấy? Đi xe bao nhiêu vậy? Nó xạo thế. vào. 지금 마츠다 사장이 저희를 찾아온다 해서 저희가 지금 만나러 가고 있어요. 과연 무슨 얘기를 할지 저희가 들으러 가볼까요? 아까 내가 갔을 때 내가 환불 말고는 아무것도 필요 없다고 했었거든. 아 진짜? 그래서 지금은 그냥 환불 안 해주면 뭐 별 얘기 들을 거 없을 것 같아. 그러니까 뭐 사과 듣자고 만나는 거 아니니까. 오빠 여기 앉을래요? Còn bên tôi có nghe mấy em bên chỗ có báo lại về cái trường hợp mình mua xe đó, thì tôi rất là muốn gặp các anh chị để mình trao đổi thêm cái thông tin coi là vấn đề nó như thế nào. Dạ. Tức là cái việc là mình khi mà cái việc tiến hành nhận xe á, thì mình thấy là cái sản phẩm nó không giống như là mình đã trao đổi với các cái điều kiện với Thực ra thì rất là ít khách hàng mà đến nhận xe mà có những cái yêu cầu như các anh chị lắm. Cái tháo ra bên ni lông hả? Thì phải nhớ chứ. Theo cái quy trình đó, thì là mình đem xe xuống thì mình phải dọn xe cho khách sạch sẽ. Tại vì cái vấn đề mà xe mới á, thì thật sự là mình không phải chứng minh cho khách bằng thông qua cái việc là có bao ni lông ở ngoài thì mới là xe mới. Tại vì giấy tờ trong xưởng hãng là nó đã rất là rõ ràng. Hơn nữa Thaco là một cái công ty lớn. Thật sự á, riêng cái Mazda CX-5 á, là mình mới vừa mở một cái nhà máy rất lớn và tiêu chuẩn là gần như là lớn nhất Đông Nam Á, kể cả lớn hơn nhà máy hiện hữu của Nhật luôn. Nên mình không vì bất kỳ một cái lý do gì để mà không làm hài lòng khách hàng cả. Hôm nay muốn đến đây gặp các anh chị em mình là đã biết được rằng nhân viên của bên mình làm nhiều thiếu sót trong quá trình bàn giao xe đến cho bên mình, nên là mình nhận trách nhiệm. Mong các anh em mình cũng thông cảm. Đến chị chắc là nói được là ở trong thì không có vấn đề gì, trong hợp đồng là không có vấn đề gì.
Nhưng mà ai cũng nghĩ là cái này có chắc chắn là có vấn đề. Cái này thì video này thì 400.000 người xem rồi, tại vì em làm YouTube. thì trong việc này nếu mà truy lại cái người biết anh không nói rõ, không lường trước và không ương là cái đó là cái aspect cái nên như thế nào để khi chúng ta tiếp cận cái xe chúng ta nó khác sự cái áp suất chúng ta không sự là cái cảm xúc tốt trong cái quá trình xe thì đó là cái mà thường xuyên là các nhân viên là cho cái độ để làm lại cái hoạt động này và qua đó cũng để làm tốt cho những khách hàng có tiếp tục tiêu cái sản phẩm và dịch vụ mà tôi cần khách hàng không nhiều hơn muốn mang đến khách hàng sản phẩm và dịch vụ tốt nhất đó là nhiều hơn không nhiều hơn là thì trong quá trình có thể là còn những cái đó và còn cái nó chưa xong việc thì đây là cái để tôi nhìn lại và điều chỉnh nó các bạn đó là cái việc làm đó là cái mà xuyên suốt trong việc chia sẻ với mình cái câu chuyện hôm nay. Tôi muốn là cũng sẽ có phải là cái này có phải là chia sẻ không phải là mà còn cái này có còn là cái này mà nhiều người nhiều sản phẩm thì các bạn có những